Alo Sang à? Alo Bảo à? Alo Lan à? Đợt này em có 200 triệu cho anh mượn ít về nhé. Alo em nghe. Alo Tín à? Dạ, em nghe. Đợt này em có 200 triệu cho anh mượn một ít về nhé. Nói thật thì em cũng mới cưới Quỳnh á. Em cũng không còn nhiều. Em còn tiền mừng cưới á, hay là em gửi anh xây trước, rồi có gì tháng sau anh gửi em cũng được. Như vậy thì có được không? Vợ chồng em mới cưới thì anh sợ hơi ngại. Anh yên tâm, vợ em hiểu chuyện lắm. Anh cứ cầm xây đỡ nha. Thì cảm ơn em nhé. Nếu mà không có em thì đợt này anh cũng vất vả ấy. Anh lại khách sáo rồi, chẳng phải không có anh thì cũng không có em sao? Ủa anh ơi, sao tài khoản bị trừ 200 triệu vậy? Hôm trước anh Linh cần việc, anh mới cho Linh mượn á mà. Anh bị điên hả? Anh có biết đó là tiền chi trả cho đám cưới mình không? Em yên tâm đi, thì cuối tháng này Linh trả cho anh rồi, anh trả cũng đâu có muộn đó. Tối ngày các anh em là vợ của anh, tại sao anh không hỏi ý kiến của em? Thì không phải là phải có anh Linh thì anh mới phát triển như ngày hôm nay. Nếu mà không có anh Linh thì sao được hai đứa mình cưới nhau được? Anh làm gì làm, cuối tháng này mà không có tiền á thì mình ly hôn đi. Quỳnh, em về với mẹ đây. Quỳnh, anh kêu anh Linh sống với anh đi. Thôi mà Quỳnh ơi, tiền lương nhân viên tháng này của mọi người em đã trả hết chưa? Anh ơi, số tiền tháng này á mình chỉ đủ để trả lương cho nhân viên, hoặc là mình trả nợ cho bạn anh thôi. Hay là mình trả lương cho nhân viên nha anh. Vậy thì bây giờ em trả tiền lương nhân viên hết cho anh đi. Rồi số tiền của bạn anh ấy thì chắc là để anh đi cầm chiếc xe ô tô rồi trả cho bạn anh vậy. Anh Linh ơi, anh có thể xem lại, anh có thể thương lượng với bạn của anh là mình khất nợ thêm vài hôm đi anh. Chứ bây giờ mà đi cầm xe thì lãi nhiều lắm anh à. Ngay từ đầu ấy thì người ta đã không nói hai lời mà người ta chuyển tiền ngay cho anh. Đó là một cái sự tín nhiệm vô giá mà bạn anh đã dành cho anh. Nên không thể vì mà có một chút khó khăn mà mình đã trễ hẹn với người ta. Dù kể cả một ngày thì cũng không được đâu em. Mình không chung giấc máu, chúng ta khi sinh ra đều có tạo hóa riêng. Bao lời danh chẳng màng, ta cùng chung ước mơ.